Chấp nhận là tất cả chúng ta có tiêu cực trong người, nhưng mà mình chọn cách đối đầu với nó. Chị Nhi ơi, em thấy chị Nhi tích cực quá, chẳng lẽ chị không bao giờ suy nghĩ tiêu cực hả chị? Vậy nếu nghĩ tiêu cực làm sao để được tích cực như chị? Tiêu cực là cái mà mình đẻ ra mình có mọi người ơi. Bạn đẻ ra tự nhiên trong đầu bạn sẽ luôn nghĩ đến cái tiêu cực hay những cái mà mình sợ, mình lo lắng, mình hoang mang, mình bồn chồn. Cái công thức của Nhi để Nhi luôn có thể tỉnh táo và Nhi đối với các bạn gọi là tích cực á, nhưng mà đối với Nhi là nhận thức, là bằng cách là mỗi lần mà có một cái nỗi sợ gì nó trồi lên, Nhi luôn có nỗi sợ như các bạn thôi, chỉ có khác là Nhi dùng cái tư duy của mình để nói chuyện, để cho mình tỉnh táo lên, để cho mình không có bị ngã vô cái vòng đó. Thì cái công thức nó đơn giản vậy nè: chấp nhận là mình tiêu cực, nhưng mình muốn tìm cách để giải quyết nó. Lặp lại nha: chấp nhận là tất cả chúng ta có tiêu cực trong người, nhưng mà mình chọn cách đối đầu với nó, mình chọn cách đối diện với nó như thế nào. Như nói ví dụ, các bạn sẽ luôn đi tìm cái hạnh phúc, đúng không? Các bạn sẽ nói là chị Nhi làm sao để em hạnh phúc hơn, làm sao để em có nhiều tiền hơn, làm sao để em khỏe mạnh hơn. Nhưng mà trong cái câu mà em muốn hạnh phúc hơn đã là cái câu tiêu cực rồi. Tại vì á, hạnh phúc nó không phải là muốn, các bạn hiểu không? Hạnh phúc nó là cái mà ngay giây phút này mình hạnh phúc. Nếu như bạn nói bạn muốn, nó bằng với cái gì mọi người? Là hiện tại bạn không hạnh phúc, đúng không? Đó là lý do tại sao Nhi nói cái câu mà bạn muốn một cái gì đó nó đã là một câu tiêu cực rồi. Ví dụ em muốn có nhiều tiền hơn, tức là bạn đang nói là hiện tại mình không có nhiều tiền. Hoặc là ví dụ bạn nói là em muốn có một cái nhà bự hơn, tức là hiện tại bạn đang ở trong một cái chỗ mà bạn không có muốn ở. Ví dụ như em muốn có người yêu em hơn, tức là bạn đang ở trong một mối quan hệ mà bạn cảm thấy không được yêu thương, bạn cảm thấy không đủ đầy. Cho nên bạn phải tập luyện cho não bộ của bạn nhận thức được, miễn là bạn muốn hay là bạn đi tìm một cái gì đó, như gọi là tìm á, hoặc là hơn là một câu tiêu cực, bạn phải nhận thức được làm sao để bạn đổi cái cách để bạn đối diện với cái câu trong đầu của bạn. Cái đầu của mấy bạn nó mắc méo lắm. Thì Nhi luôn thay đổi cái câu mà Nhi nói chuyện với bản thân của mình là bây giờ mình đang hạnh phúc. Thì khi Nhi dùng cái câu bây giờ mình đang hạnh phúc á, thì vô tình á, nó sẽ đưa Nhi đến một cái tầng Nhi gọi là tầng biết ơn. Tại vì sao? Khi mà bạn nói bây giờ bạn đang hạnh phúc, bây giờ bạn đang có đủ tiền, bây giờ bạn cảm thấy người đàn ông của bạn đủ tốt, bây giờ bạn cảm thấy người vợ của bạn đủ tốt, bạn cảm thấy con của bạn đủ tốt, bạn sẽ vô một cái tầng biết ơn và bạn bắt đầu phân tích dữ liệu là tại sao bạn cảm thấy đầy đủ, tại sao bạn cảm thấy biết ơn với sức khỏe, tại sao bạn cảm thấy bạn được người này người kia coi trọng, rồi tại sao bạn cảm thấy bạn được yêu thương, bạn cảm thấy có sức mạnh, bạn cảm thấy có sức khỏe và vân vân. Thì đây là cái cách Nhi đào tạo cho não bộ của Nhi, để Nhi không để cho cái tham muốn bình thường và tầm thường này, tiêu cực này ảnh hưởng đến cái cuộc đời của mình. Nhi chọn cách gọi là nhận thức và đối diện. Đây gọi là cái tầng Nhi gọi là nhận thức, đối diện, hành động để thay đổi. Tại vì cái đầu của Nhi cũng như các bạn thôi, Nhi là con người mà, Nhi cũng sẽ có cái lúc những cái tiêu cực nó sẽ nhảy lên 2 giây một lần. Bạn không có thay đổi cuộc đời nó đối diện với bạn như thế nào, nhưng mà bạn thay đổi được cách bạn đối diện với đời. Nhi sẽ dạy cho các bạn hiểu về sự thật về hạnh phúc trong cái cuộc đời này, và nó đúng với tất cả mọi thứ, từ công việc, sự nghiệp, gia đình, tình yêu thương, tình dục, con cái, cha mẹ vân vân luôn. Hôm nay Nhi chỉ cho các bạn ví dụ một cái về cái ví dụ như giữa cái đi bộ với đi xe máy với lên xe hơi thôi chẳng hạn. Mình cứ nghĩ là vậy nè, tức là nếu như mình làm việc chăm chỉ hơn ngày hôm qua mình sẽ kiếm được nhiều tiền hơn. Rồi nếu như mà mình kiếm được 3-4 công việc luôn á, thì tiền của mình sẽ tăng lên, ví dụ 1 sẽ tăng lên 4. Hoặc là nếu như mà mình ăn nhiều đồ ngon, nhiều đồ bổ thì mình sẽ khỏe hơn, mạnh hơn. Hoặc là nếu như bây giờ mình có 5 anh người yêu đi thì mình sẽ cảm thấy được yêu thương hơn. Nếu như mình làm tình thay vì một ngày làm một lần, bây giờ một ngày cho mình làm 7 lần đi, thì có khi mình sẽ cảm thấy cuộc đời đáng sống hơn, bởi vì tình dục làm cho mình khoái cảm và mình hạnh phúc vân vân. Thì khoa học nó đã chứng minh á, cái nhu cầu cơ bản và cái chi phí sinh hoạt của một con người á, nó không đồng điệu với cái sự hạnh phúc của bạn. Tức là nếu như bạn là một đứa đã ra đi bộ cho tới khi bạn mua được cái nhu cầu tối đa cơ bản của bạn là một cái xe máy, tức là họ nói á, cuộc đời của bạn chỉ thay đổi nhiều và hạnh phúc nhiều lên á, là từ cái khúc mà bạn kiếm được 10 triệu cho tới 20 triệu này á, nghe nó rất là xa vời đối với nhiều người. Họ kiếm được 10 triệu, họ lên 20 triệu là họ đã thấy một bước nhảy vọt. Và cái bước nhảy vọt này á, nó làm cho bạn tăng cái phần hạnh phúc khúc này thôi. Tại vì sao? Tại vì từ cái giây phút bạn kiếm được 0 đồng cho đến khi 20 triệu á, bạn bắt đầu nhận thức được là bạn bây giờ bạn giúp cha, giúp mẹ, giúp gia đình được, cho con cái được, cho bà con hai bên được chẳng hạn.
Nhưng mà khi bạn tới cái tầng 20 triệu này lên tới 30 triệu, nó không còn khác biệt nhiều nữa mọi người. 30 triệu cho tới từ 20 triệu cho đến 40 triệu, 50 triệu cho đến 80 triệu, cho đến khi bạn ngồi cái xe, chỉ khác cái là bạn cũng ngồi xe hơi thôi. Chỉ là cái xe hơi mới của bạn thì nó sẽ mắc hơn cái xe hơi cũ, nhưng nó không đồng nghĩa với là bạn hạnh phúc thêm một chút nào hết á. Và lý do tại sao Nhi nói với các bạn là chị Nhi em chưa có kiếm được cái số tiền đó, em không thể kiểm chứng được. Em không cần kiểm chứng, em nhìn những người mà có tiền ngoài kia sống thì em sẽ thấy có khi họ rất chán. Có nhiều loại chán có thể làm YouTube như Nhi, mà có những loại chán làm kiểu khác chúng ta không biết. Lý do tại sao em thấy có những người ta có người yêu, người ta quan hệ tình dục rồi người ta cảm thấy không đủ, người ta nghĩ là người ta tiếp tục đi làm tình nhiều hơn thì người ta sẽ hạnh phúc hơn, nhưng mà không phải. Em thấy họ càng đi làm tình với nhiều người hơn, họ càng cảm thấy trống rỗng. Tại vì cái khúc này nè, như nói với các bạn nè, tới đây là nó bắt đầu như vậy nè, cái hạnh phúc của bạn nó bằng vậy thôi. Thôi nó uống trà sữa đi, cái ly trà sữa mà như cho bạn một tháng bạn uống một ly bạn thấy sướng, ngày nào như cũng cho bạn uống ly trà sữa bạn cảm thấy nó trở thành bình thường, nó như ly nước của bạn vậy đó, phải không? Rồi ví dụ như nói bạn muốn ăn một cái món gì đó các bạn thiệt là thích, ví dụ như nem nướng đi chẳng hạn, hoặc là đi ăn phở đi hay ăn bún đi, cái tô bún đó nó chỉ ngon bởi vì một tuần bạn ăn một lần. Nhưng mà nếu ngày nào như cũng cho bạn ăn bún bò, nó sẽ trở thành bình thường, đúng không mọi người? Tiền nó cũng vậy, ai cũng nghĩ là tiền nhiều hơn thì nó sẽ cân bằng với cái tỷ lệ hạnh phúc của bạn, nhưng mà nó không phải. Nhưng mà tin vui nè, những cái thứ mà nó làm cho bạn không hạnh phúc á, nó lại là cái thứ làm cho bạn hạnh phúc lâu dài. Ví dụ tập thể dục nè, ăn uống điều độ nè, đi cho lại xã hội nè, đi làm những cái thứ mà vô hình á, mà bạn biết là nó tốt cho sức khỏe nè. Ví dụ đọc một cuốn sách nè, thiền nè, nghe nhạc điềm tĩnh nè, ở trong nhà với một cái môi trường sạch sẽ. Tại sao như nói là nó làm cho bạn không hạnh phúc? Tại vì bạn phải đi dọn nhà, bạn phải đi quét rác. Rồi ăn mặc, tại sao ăn mặc những cái thứ bình thường tối giản nó lại làm cho bạn không có hạnh phúc? Nhưng mà theo thời gian nó làm cho bạn hạnh phúc, tại vì nó ép bạn đối diện với cái consumer world. Consumer tức là một cái thế giới mà ai cũng mua, mặc đẹp, giàu. Thì bạn làm ngược lại với những cái người đó, tức là bạn đang đấu tranh tinh thần, là bạn tin vô cái hệ thống niềm tin của bạn là bạn cần phải tối giản và đơn giản và giảm thiểu để cho bạn cảm thấy hạnh phúc. Thì theo thời gian bạn lại cảm thấy hạnh phúc hơn. Thì nên như nói, có những thứ bạn làm bạn không hiểu tại sao bạn phải làm nó, nhưng mà theo thời gian nó duy trì cái lối sống của bạn để cho bạn cảm thấy bình yên, cảm thấy ổn, cảm thấy hạnh phúc. Nội tâm của bạn cảm thấy nó thanh thản hơn. Uống nước là cái thứ mà không ai thích, nhưng mà bạn biết uống nước là cái cách để cho bạn không có bị mất nước trong cơ thể. Nhưng mà nước thì nó không có ngon, nó không có cái vị như là những cái thứ mà mập mạp ngoài kia, nhưng mà đó lại là theo thời gian nó lại là cái chất tốt nhất cho bạn. Ăn rau cũng vậy, lạc lẽo theo thời gian nó lại là cái thứ tốt cho bạn. Tiền nó làm cho cuộc đời của bạn dễ dàng hơn, mua lại được thời gian cho bạn làm được những điều mình thích. Nhưng mà khi mà bạn đi vô cái tầng mà bạn có thể mua lại được thời gian để làm những điều mình thích rồi á, thì bây giờ bạn phải chọn những cái điều ý nghĩa để bạn làm, để bạn sống tiếp. Bởi vì bạn không thể nào tìm hạnh phúc bằng chuyện là kiếm được thêm nhiều tiền, làm được thêm nhiều thứ nữa. Và như thường lệ, đừng có quên là like, share, subscribe cái kênh của Nhi. Những cái bạn mà cần tìm hiểu thông tin cá nhân của Nhi, các bạn có thể vô trang web của Nhi, nhi.sg. Những các bạn mà có muốn được học trực tiếp với Nhi cũng có cái đường link ở dưới luôn. Những các bạn mà muốn tham gia nhóm, tham gia cộng đồng của Nhi cũng ở trong web đó luôn. Rồi những cái bạn mà tìm hiểu thông tin chi tiết khác của Nhi nữa có thể dùng anh Google để search về Nhi. Những cái bạn mà coi Nhi trên nhiều platform hãy nhấn subscribe hết những cái platform khác, tại vì mỗi cái platform sẽ có những cái video khác nhau. Cảm ơn các bạn đã luôn ủng hộ Nhi trong những cái video vừa qua, và Nhi gặp lại các bạn trong những cái video kế tiếp. Bye.